Jibu lầy lội hát nhảy ca khúc mới cực yêu bên Gilê. Mới đây, Jibu khiến khán giả thích thú khi thực hiện một clip nhảy lầy lội bằng chính ca khúc mới của mình Em Sai Rồi, Anh Xin Lỗi Em Đi bên Gilê. Quyết định theo đuổi con đường ca hát, Jibu đầu tư khá nhiều cho các sản phẩm âm nhạc. Bằng chứng là trong tháng 10 2017, nữ diễn viên trẻ ra mắt hai MV ca nhạc Từ Hôm Nay và Cho Ta Gần Hơn. Tuy nhiên, chất lượng về giọng hát vẫn ở mức trung bình. Bất chấp gạch đá từ dư luận, thậm chí lời phê bình, đá xoáy từ các ca sĩ chuyên nghiệp, Jibu vẫn nuôi đam mê trở thành một ngôi sao làng nhạc Việt khi tiếp tục cho ra mắt MV Em Sai Rồi Anh Xin Lỗi Em Đi, khiến cộng đồng nhạc Việt điên đảo. Dù vậy, sau vài ngày ra mắt, MV đã đạt được hơn 5 triệu lượt xem, cũng như được bội doanh thu từ sản phẩm mới này. Sau hơn 10 ngày ra mắt, MV Em Sai Rồi Anh Xin Lỗi Em Đi của Jibu đã đạt hơn 7 triệu lượt view. Số lượng like mà MV nhận được là 155.000, trong khi dislike cũng lên tới 108.000. Mới đây, nữ ca sĩ Jibu tiếp tục thực hiện một clip cực lầy lội bên Gilê bằng chính ca khúc Em Sai Rồi Anh Xin Lỗi Em Đi, khiến cộng đồng mạng vô cùng thích thú. Hình ảnh Gilê hát nhảy ca khúc mới bên Jibu. Không còn dáng vẻ tiểu thư trong MV, Jibu lột xác thành cô nàng nghịch ngợm, khiến nhiều người phải bật cười thích thú. Rất nhiều bình luận khen Jibu đáng yêu khi thực hiện clip này. Bên cạnh đó, Jibu cũng bị soi là hát live không tốt. Khi một số clip ghi lại cảnh cô nàng hát trực tiếp bị tung ra, áp lực dư luận dồn nén khá nhiều, nhưng đến thời điểm hiện tại, Jibu vẫn tự tin, khẳng định cô không từ bỏ ước mơ làm ca sĩ của mình. Jibu bắt đầu lấn sân ca hát vào cuối tháng 10, 2017. Ngay khi vừa tung ra MV đầu tay, Feel Like Oh Từ Hôm Nay, cô đã phải đối mặt với hàng tá chỉ trích hướng về mình. Không chỉ số đông khán giả chê cô hát tệ, mà đến cả những ca sĩ như Văn Mai Hương, Hương Tràm, Uyên Linh, Quốc Thiên cũng bày tỏ quan điểm rằng Jibu không nên đi hát.